Khi chúng ta ngồi trên sofa, lấy điện thoại ra và kết nối Wi-Fi trong nhà, những nội dung hấp dẫn trên Internet sẽ thông qua tín hiệu của router không dây liên tục được truyền vào điện thoại của chúng ta. Đằng sau thao tác đơn giản và quen thuộc như vậy là sự phối hợp phức tạp với khả năng kiểm soát thời gian cực kỳ chính xác và tận dụng tối đa không gian vật lý sẵn có. Trong video này, chúng ta sẽ đi từ nguyên lý nền tảng để xem Wi-Fi đã phá vỡ giới hạn không gian như thế nào và kết nối mạng không dây tốc độ cao đến điện thoại máy tính của bạn ra sao. Muốn hiểu Wi-Fi dựa vào thứ gì để truyền thông tin? Trước hết ta phải hiểu khái niệm về sóng. Đây là một bể nước. Khi ta liên tục nhấn quả bóng nhỏ đang nổi trên mặt nước, một chuỗi sóng nước sẽ được tạo ra. Nếu đặt một quả bóng tương tự ở phía bên kia bể nước, nó cũng có thể cảm nhận được cùng loại sóng nước đó. Nếu ta quy định một giây là một chu kỳ, có sóng nước là 1, không có sóng nước là 0, kết hợp với mã Morse, ta có thể truyền thông tin cần thiết sang phía đối diện. Nhưng kiểu truyền thông tin này không chỉ có hiệu suất rất thấp mà còn phải đổ đầy nước vào nhà bạn. Rõ ràng là không thực tế. Vì vậy, ta có thể thay quả bóng nhỏ bằng 2 cục nam châm. Dựa vào nguyên lý cùng cực thì đẩy nhau, khác cực thì hút nhau. Vẫn lấy một giây là một chu kỳ, hút nhau là 1, đẩy nhau là 0. Như vậy, không cần nước hỗ trợ, ta vẫn có thể truyền thông tin qua không gian. Nhưng lực từ của nam châm quá yếu, chỉ cần khoảng cách tăng lên, lực từ sẽ nhanh chóng suy giảm đến mức không thể cảm nhận được. Muốn truyền thông tin ở khoảng cách xa, chúng ta cần một môi trường truyền tốt hơn. Năm 1820, RS Study phát hiện rằng khi cho dòng điện chạy qua một dây dẫn xung quanh, nó sẽ sinh ra từ trường. Hiện tượng điện sinh từ được phát hiện. Năm 1831, Faraday phát hiện rằng khi nam châm di chuyển qua lại trong cuộn dây sẽ sinh ra dòng điện. Hiện tượng từ sinh điện được phát hiện. Năm 1887, Hertz phát hiện rằng khi cuộn cảm ứng tạo ra tia lửa phóng điện, vòng kim loại cách đó vài mét cũng xuất hiện tia lửa rất nhỏ. Sóng điện từ chính thức được phát hiện khi ta nối anten với bộ dao động điện tử. Bộ dao động sẽ điều khiển electron trong anten chuyển động gia tốc, từ đó tạo thành dòng điện biến thiên nhanh. Dòng điện biến thiên này sẽ kích thích điện trường và từ trường biến thiên luân phiên xung quanh anten. Điện trường tạo ra từ trường, còn từ trường ngược lại duy trì điện trường. Hai thứ kích thích lẫn nhau khiến sóng điện từ lan tỏa ra xung quanh, giống như sóng nước. Nếu đặt một anten khác ở nơi xa, khi sóng điện từ truyền đến đó, điện trường trong sóng điện từ sẽ điều khiển electron trong anten dao động cưỡng bức. Vì vậy, trên anten phía nhận sẽ sinh ra dòng điện cảm ứng có dạng sóng giống với phía phát. Thông qua việc giải mã dạng sóng của dòng điện này, chúng ta có thể khôi phục lại thông tin mà bên gửi muốn truyền đi. Tùy theo công suất phát khác nhau, sóng điện từ có thể truyền thông tin qua không gian từ vài cm cho đến vài năm ánh sáng. Hơn nữa, nó không bị phụ thuộc vào môi trường truyền, ngay cả trong chân không cũng có thể lan truyền. Điều này hoàn toàn đáp ứng yêu cầu của chúng ta đối với truyền thông không dây. Vậy làm sao để đưa thông tin vào sóng điện từ rồi gửi đi? Sóng điện từ có 3 thuộc tính mà chúng ta có thể điều khiển: biên độ, tần số và pha. Chúng ta có thể dựa vào độ cao thấp của dạng sóng để phán đoán là 0 hay 1. Ví dụ biên độ thấp là 0, biên độ cao là 1. Đây chính là khóa dịch biên độ ASK. Chúng ta cũng có thể dựa vào tần số nhanh hay chậm để phán đoán là 0 hay 1. Ví dụ tần số thấp là 0, tần số cao là 1. Đây chính là khóa dịch tần số FSK. Chúng ta còn có thể thay đổi pha của dạng sóng để phân biệt 0 và 1. Ví dụ không dịch pha là 0, có dịch pha là 1. Đây là khóa dịch pha PSK. Bằng cách điều khiển bộ dao động điện tử, tạo ra dạng sóng cần thiết, ta có thể dùng sóng điện từ để truyền dữ liệu 0 và 1 cho đối phương. Nhưng 3 phương pháp điều chế ở trên, mỗi chu kỳ chỉ có thể truyền 1 bit 0 hoặc 1, tức là 1 bit dữ liệu. Điều này vẫn chưa đủ hiệu quả. Có cách nào để truyền nhiều dữ liệu hơn trong một lần không? Vì vậy, ta có thể điều khiển pha của sóng sin trong khóa dịch pha một cách tinh vi hơn. Bằng cách phân biệt 4 loại pha, một tín hiệu có thể dùng 4 dạng sóng khác nhau để biểu diễn 2 bit dữ liệu nhị phân. Như vậy tốc độ đã được tăng gấp đôi. Đây chính là điều chế QPSK. Ngoài việc mang thông tin về pha, ta còn có thể thêm sự thay đổi về biên độ. Kết hợp hai tham số là pha và biên độ, ta có thể tạo ra nhiều dạng sóng hơn. Ví dụ như trên màn hình có thể tạo ra 16 dạng sóng khác nhau. Để thuận tiện cho việc ghép 16 dạng sóng này với các số nhị phân tương ứng, các kỹ sư đã phát minh ra biểu đồ chòm sao. Trong đó, góc kẹp đại diện cho pha, còn độ dài đại diện cho biên độ. Sau đó, mỗi điểm sẽ được quy định một giá trị cần biểu diễn. Nhờ công thức, ta có thể chuyển đổi từ dạng sóng sang tọa độ, rồi sang dữ liệu nhị phân. Lúc này, một tín hiệu đã có thể truyền 4 bit dữ liệu, tốc độ lại tiếp tục tăng gấp đôi so với trước đó. Phương pháp điều chế biểu diễn số nhị phân bằng cách đồng thời thay đổi pha và biên độ này được gọi là điều chế biên độ vuông góc, tức QAM. Biểu đồ chòm sao trên màn hình có 16 điểm nên được gọi là 16 QAM. QAM gần như là nền tảng của tất cả các hệ thống truyền thông tốc độ cao hiện đại.
Nó được ứng dụng rộng rãi trong 4G, 5G, phát thanh, truyền hình kỹ thuật số và nhiều lĩnh vực khác. Công nghệ Wi-Fi tất nhiên cũng không ngoại lệ. Ở đời Wi-Fi 4, chúng ta vẫn còn sử dụng 64 QAM. Cùng với sự tiến bộ của công nghệ, Wi-Fi 7 hiện nay đã đạt đến 4096 QAM. Một đoạn dạng sóng có thể mang 12 bit dữ liệu, giúp Wi-Fi truyền không và một cách hiệu quả. Thông thường, chúng ta gọi những dạng sóng tương ứng một với dữ liệu trong điều chế QAM là ký hiệu. Ví dụ trong 16 QAM, ký hiệu này đại diện cho 0101, ký hiệu kia đại diện cho 0110. Nếu muốn gửi hai đoạn dữ liệu này, chỉ cần gửi ký hiệu thứ nhất trước, sau đó gửi tiếp ký hiệu thứ hai là được. Để bên nhận có thể phân biệt hai ký hiệu này, hai bên gửi và nhận sẽ thống nhất một khoảng thời gian cố định, ví dụ 8 microgiây. Bên gửi sẽ giữ tín hiệu dạng sóng thứ nhất trong 8 microgiây, sau đó chuyển sang dạng sóng thứ hai và tiếp tục giữ trong 8 microgiây. Khoảng 8 microgiây này chính là thời gian duy trì ký hiệu. Về lý thuyết, nếu bên nhận chỉ cần 5 microgiây để giải mã dữ liệu từ tín hiệu thì chúng có thể đặt thời gian duy trì ký hiệu là 5 microgiây. Cho các tín hiệu được gửi liên tục nối tiếp nhau, không trừ khoảng cách, thì hiệu suất truyền thông tin sẽ là cao nhất. Nhưng trong thực tế, tín hiệu thường phải trải qua nhiều lần phản xạ mới đến được bên nhận. Nếu đường phản xạ của hai đoạn tín hiệu khác nhau, thời điểm chúng đến nơi cũng sẽ bị lệch nhau. Trong trường hợp gửi tín hiệu liên tục, nếu ký hiệu đầu tiên vì phản xạ mà bị trễ 2 microgiây mới đến nơi, thì 2 microgiây cuối của nó sẽ chồng lên 2 microgiây đầu của ký hiệu thứ hai ở phía nhận. Lúc này, bên nhận thu được một dạng sóng bị trộn lẫn từ hai đoạn tín hiệu. Nó sẽ không thể phân biệt được hai ký hiệu này. Để giải quyết vấn đề này, Wi-Fi sẽ thêm một đoạn tiền tố chu kỳ vào phía trước mỗi ký hiệu. Đoạn này đóng vai trò là khoảng bảo vệ giữa các ký hiệu. Vì độ dài của tiền tố chu kỳ phải lớn hơn độ lệch thời gian lớn nhất do phản xạ đa đường gây ra, nên thời gian duy trì ký hiệu rất khó để rút ngắn. Chúng ta rất khó tiếp tục truyền thêm nhiều dữ liệu hơn trên một luồng tín hiệu đơn. Muốn tiếp tục tăng tốc độ truyền, chỉ còn cách tìm phương án khác. Hãy nhớ lại cảnh chúng ta nghe nhạc, dù có rất nhiều nhạc cụ cùng lúc biểu diễn, ta vẫn dễ dàng phân biệt chúng dựa vào cao độ và tần số âm thanh. Sóng điện từ cũng như vậy. Nếu nhiều sóng điện từ có tần số khác nhau, dù chúng trộn lẫn với nhau, ta vẫn có thể dùng bộ lọc để tách chúng ra. Chúng ta chỉ cần tạo ra nhiều luồng sóng có tần số khác nhau, rồi trên mỗi luồng đều sử dụng cùng một kiểu điều chế QAM. Phân chia dữ liệu cần gửi lên các ký hiệu thuộc những tần số khác nhau. Sau đó chồng tất cả các dạng sóng lại với nhau, rồi phát đi cùng lúc. Sau khi bên nhận thu được luồng sóng hỗn hợp này, chỉ cần dùng các bộ lọc khác nhau là có thể tách từng dạng sóng theo từng tần số và giải điều chế dữ liệu riêng biệt. Cách này tương đương với việc mở rộng một làn đường thành nhiều làn đường, biến truyền nối tiếp thành truyền song song. Tốc độ của mỗi làn không cần quá nhanh, nhưng tổng năng lực thông hành lại tăng lên rất nhiều. Trong truyền thông, ý tưởng này được gọi là ghép kênh phân chia theo tần số, tức FDM. Những dạng sóng tín hiệu có thể mang dữ liệu độc lập nhưng khác tần số này được gọi là các sóng mang con. Nhưng sóng vô tuyến trong thực tế không phải là những đường lý tưởng trong toán học. Một sóng điện từ ở một tần số thực ra sẽ chiếm một dải tần liên tục nhỏ ở hai bên nó. Dải này được gọi là không gian phổ tần. Để các sóng mang con không gây nhiễu lẫn nhau, FDM truyền thống cần chừa khoảng bảo vệ giữa chúng. Điều này khiến băng tần mà nó thực sự chiếm dụng trở nên rất rộng. Trong khi đó, phổ tần vô tuyến lại là một tài nguyên cực kỳ hữu hạn. Để gánh được nhiều dịch vụ hơn và tránh gây nhiễu cho nhau, phổ tần được con người chia thành nhiều băng tần khác nhau. Không gian phổ tần được phân cho Wi-Fi thực ra rất có giới hạn, không thể chia nhỏ vô hạn được. Nhưng các kỹ sư đã nghĩ ra một phương pháp vô cùng khéo léo, có thể ép thêm nhiều làn đường hơn trong phổ tần hữu hạn. Đó chính là ghép kênh phân chia theo tần số trực giao, OFDM, hiện đang được sử dụng rộng rãi. Các kỹ sư phát hiện rằng chỉ cần khoảng cách tần số giữa các sóng mang con bằng đúng nghịch đảo của chu kỳ ký hiệu, thì các sóng mang con này có thể duy trì tính trực giao về mặt toán học. Như vậy, mỗi sóng mang con sẽ có cường độ tín hiệu cao nhất tại tần số trung tâm của chính nó, còn tại tần số trung tâm của các sóng mang con khác, đóng góp của nó vừa đúng bằng không. Nói cách khác, dù các sóng mang con chồng lấn sát nhau trên biên tần số, chúng vẫn không gây nhiễu lẫn nhau. Bên gửi chỉ cần dùng biến đổi Fourier nhanh nghịch đảo để gộp các sóng mang con này rồi phát đi. Bên nhận chỉ cần dùng biến đổi Fourier để tách lại các sóng mang con đó, rồi giải mã dữ liệu. So với FDM truyền thống, OFDM cho phép các sóng mang con ở những tần số khác nhau chồng lấn lên nhau, từ đó nâng cao mạnh mẽ hiệu suất sử dụng phổ tần. Nó giống như từ nhiều làn đường biến thành nhiều tầng đường cao tốc, giúp tiết kiệm không gian. Trong một kênh Wi-Fi 20 MHz có thể chứa hàng chục sóng mang con trực giao. Khi sử dụng kênh rộng hơn 160 MHz, số lượng sóng mang con có thể lên đến hàng nghìn, từ đó thực hiện việc cộng dồn tốc độ. Đến đây, để truyền Wi-Fi hiệu quả hơn, không gian phổ tần gần như đã bị con người tận dụng đến cực hạn.
Nếu chúng ta vẫn muốn tiếp tục nâng cao tốc độ truyền thì phải làm thế nào? Vì vậy, ta có thể thêm một anten giống hệt nữa, cùng lúc gửi hai luồng dữ liệu khác nhau và bên nhận cũng dùng nhiều anten để thu đồng thời. Đây chính là công nghệ nhiều đầu vào, nhiều đầu ra, MIMO. Nếu nói FDM là biến một làn đường thành nhiều làn đường, OFDM là xếp các làn đường lên thành cầu vượt, thì MIMO tương đương với việc trực tiếp xây thêm một con đường mới. Lúc này chắc chắn sẽ có người tò mò. Hai anten cùng lúc gửi tín hiệu thì không gây nhiễu cho nhau sao? Thực ra, cũng giống như con người dùng hai tai để nghe ra phương hướng của âm thanh và dùng hai mắt để cảm nhận chiều sâu cùng khoảng cách của cảnh vật. Tín hiệu phát ra từ nhiều anten sau khi đi qua các đường phản xạ khác nhau trong không gian. Khi đến phía nhận đã mang theo những dấu vân tay không gian riêng biệt. Bên nhận tận dụng những khác biệt này để tách các tín hiệu đang bị trộn lẫn với nhau. Trong mô hình MIMO 2x2 phổ biến, phía phát có hai anten, phía nhận cũng có hai anten, phía nhận cũng có hai anten. Ở trạng thái lý tưởng, tốc độ truyền có thể tăng gấp đôi. Đây chính là chế độ ghép kênh không gian của MIMO. Ngay cả khi phía nhận chỉ có một anten, tín hiệu phát ra từ nhiều anten phát vẫn có thể đi đến nơi thông qua nhiều đường truyền khác nhau, tạo thêm độ dự phòng, giúp kết nối ổn định hơn. Đây là một chế độ làm việc khác của MIMO, phân tập không gian. Từ Wi-Fi 5 đến Wi-Fi 6 rồi Wi-Fi 7. Số lượng anten của MIMO ngày càng nhiều hơn, từ 4x4 lên 8x8. Tốc độ cũng theo đó mà tăng lên. Kết hợp với OFDMA và MU-MIMO, Router có thể phục vụ nhiều thiết bị cùng một thời điểm, để mỗi thiết bị đều chạy hết tốc độ riêng của mình. Đây chính là bí mật giúp Wi-Fi hiện đại vừa nhanh vừa ổn định. Mỗi lần công nghệ đột phá, về bản chất đều là một cuộc thương lượng khéo léo giữa chúng ta và các định luật vật lý, không phá vỡ quy tắc, nhưng liên tục tiến sát đến giới hạn. Lần tới khi bạn kết nối Wi-Fi, có lẽ bạn sẽ có một khoảnh khắc thoáng ngẩn người, bởi trong khoảng không tưởng như trống rỗng giữa bạn và màn hình, đang có vô số vũ điệu điện tử tinh vi đồng bộ diễn ra. Công nghệ tốt nhất chính là một dạng phép màu vô hình như thế. Nó giấu trí tuệ phức tạp nhất vào trong những điều bình thường nhất của đời sống hàng ngày.